và chúng tôi ăn rất nhiều trái nắng liên quan đến VinFast. Nhưng mà tại sao chúng tôi vẫn sử dụng? Vâng, xin chào các bạn đã đến với lại kênh của tôi. Thì đây là một trong video đầu tiên trên kênh. Hôm nay cũng là trải nghiệm sau đâu đó khoảng gần 3 tháng trời mình chuyển sang xe điện. Và với cá nhân mình ấy, mình sẽ chia sẻ nội dung kênh này nó không sâu về kỹ thuật xe, về kết cấu, khung gầm, động cơ hay như thế nào. Ở đây tôi chia sẻ với góc nhìn của một người dùng, về những cái nội dung mà nó rộng hơn, nó xa hơn, là tại sao VinFast lại lựa chọn những cái dòng xe này như thế nào, và chiến lược của họ ra sao, và những cái mẫu xe này nó có những cái gì hay ho mà với trải nghiệm một người dùng nhé, chứ tôi không nói ở đây với câu chuyện là một chuyên gia. Đấy, vậy thì tôi là ai và tiếng nói của tôi là gì mà mọi người có thể là lấy đó là căn cứ để mà tham khảo. Thì xin giới thiệu một chút. Ở Việt Nam đôi khi phải khoe một chút các bạn. Tôi là một trong những người đồng sáng lập ra Trung Thực Auto, một trong đơn vị kinh doanh xe đã qua sử dụng, nếu có thể gọi là số 1 Việt Nam. Nếu nói về doanh thu nhé, đúng là số 1 và cả về số lượng nữa. Nhưng mà hiện tại thì bên Trung Thực Auto vì một số lý do khách quan thì chúng tôi đã tiến hành giải thể. Thì với kinh nghiệm là kinh doanh xe đã qua sử dụng của Trung Thực Auto đâu đó là khoảng 4 đến 5 năm rồi, với chủ yếu những dòng như là Fortuner, Santa Fe, Everest, những cái dòng gầm cao như Tucson, chủ yếu là máy xăng và máy dầu nhé, động cơ đốt trong. Và tại sao cá nhân tôi, và không chỉ cá nhân tôi đâu, rất nhiều anh em cổ đông của Trung Thực Auto nữa cũng đã chuyển sang xài xe điện. Mọi người không nghe nhầm đâu, xài xe điện. Và cụ thể là chiếc VF3 này được mua rất nhiều. Vậy thì tại sao lại như thế thì mọi người cùng tôi để đi phân tích dưới góc nhìn của tôi nhé. Tại sao một người kinh doanh xe đã qua sử dụng mà xe xăng xe dầu lâu như thế, tôi lại quyết định chọn sang một cái hãng xe nhiều gọi là tranh cãi như VinFast, mà không phải là một hãng xe điện khác như BYD chẳng hạn, đúng không ạ? Mà tại sao tôi lại chọn VinFast? Đấy, một nước đi mà nhiều người bảo là cũng hơi đi vào lòng đất. Và một lý do nữa nhá, ở đây để chứng minh là tôi không thiên vị gì cả. Quay lại đây khoảng tầm 3 năm về trước, đâu đó hơn 3-4 năm về trước, cái dòng Lux A và dòng Lux SA đấy, mọi người không lạ gì những chiếc xe đầu tiên của VinFast. Thì anh em chúng tôi có nhập, có kinh doanh và số lượng cũng không ít. Và sau có cái đợt mà Hải Phòng họ xả hàng ấy, thì giá của xe điện nó cắm một phát cắm đầu xuống, và chúng tôi ăn rất nhiều trái nắng liên quan đến VinFast. Nhưng mà tại sao chúng tôi vẫn mua vẫn sử dụng? Thì cùng theo chân tôi để đánh giá một cách khách quan nhất là lý do tại sao tôi lựa chọn xe điện và tại sao tôi lựa chọn VinFast. Đấy, mời các bạn theo dõi tôi. Đầu tiên đấy, muốn xác định được mình lựa chọn dòng xe xăng dầu hay là xe điện đấy, thì lựa chọn loại nào cho nó phù hợp với mình nhất đấy, mọi người phải hiểu hai thứ. Thứ nhất là ưu nhược điểm của từng dòng. Thứ hai ấy, đó là cái nhu cầu mục đích sử dụng của mình như thế nào. Thường là mọi người hay bị rối loạn ở cái là, mình nói thẳng là mọi người hay bị rối loạn ham muốn. Tại vì ngày xưa mình làm về xe cũ mình biết mà, nhiều bác là mua xe chạy gia đình nhưng lại muốn là thỉnh thoảng chạy dịch vụ kiếm tiền nữa. Thế là rất đắn đo là mua 7 chỗ hay là mua 5 chỗ, gầm thấp hay gầm cao. Cuối cùng mình phải xác định rõ cái mục tiêu chức năng chính của mình khi mua chiếc xe để là gì. Nếu mọi người không xác định rõ ấy, thì mọi người mua một thời gian về mọi người sẽ thấy sự thừa thãi hoặc là sự thiếu thốn. Đấy, việc đầu tiên cần làm đó là xác định rõ không có chiếc xe nào hoàn hảo, chỉ có chiếc xe phù hợp nhất với mình thôi. Và muốn chiếc xe phù hợp nào hợp nhất với mình ấy, thì mọi người phải xác định rõ mục đích mình mua nó để làm gì, sử dụng gì. Đấy. Còn đối với mình là một người mà nghiên cứu khá là kỹ ấy, trước khi mình lựa chọn ấy, thì mình cũng xác định rõ cái nhu cầu của mình ấy. Mình để chỉ chạy chủ yếu ấy. Thứ nhất là đi nội thành nó hay tắc. Đấy. Thứ hai ấy, là mình hay chạy về thăm bu, mà ở nhà mình ấy, quê mình nó cũng gần, đâu đó khoảng 100 cây nữa. Đấy, chính xác đi về nhà 120 cây. Thì mình đưa ra quyết định đối với cái dòng xe điện thì nó quá là dễ dàng. Đầu tiên ấy, chúng ta phải nói với nhau về 5 cái ưu điểm của dòng xe điện. Đấy, cái này mình không khen nhá. Như mình đã chia sẻ trước ấy, mình là người kinh doanh xe đã qua sử dụng và chủ yếu là xe xăng dầu. Đấy, và mình cũng nghiên cứu khá là kỹ và mình thấy xe điện nó có 5 ưu điểm sau. Thứ nhất đó là chi phí vận hành siêu rẻ. Siêu rẻ. Mình khoan bỏ cái câu chuyện nó đang miễn phí 2 năm sạc đi nhé. Mình chỉ nói chi phí vận hành. Ví dụ đối với dòng VF8, nhiên liệu của nó ví dụ một tháng chạy 1.500 cây đi, như mình chạy 1.500 cây trung bình, thì con VF8 ấy, mức độ tiêu thụ nhiên liệu nó chỉ hết khoảng hơn 1 triệu tiền điện thôi các bạn, hơn 1 triệu tiền điện hàng tháng thôi. Còn với một chiếc xe cùng phân khúc đấy, ví dụ như là CR-V chẳng hạn, chiếc CR-V, mà CR-V là một trong dòng mà mình thấy là đi tiết kiệm top đầu của phân khúc ấy nhá, mà một tháng nó cũng hết đâu đó khoảng 3,5 triệu tiền nhiên liệu, với đường hỗn hợp tiêu tốn đâu đó là 11 lít trên 100 cây gì đấy. Đấy, nhân với cái giá xăng hiện tại thì nó rơi vào khoảng tầm 3,5 triệu tiền điện.
Thì rõ ràng ấy, lúc nào xe điện nó cũng rẻ đâu đó gấp 3 thậm chí gấp 5 lần. Mình đang nói tệ nhất là gấp 3 nhá, rẻ hơn gấp 3 lần so với xe xăng. Tương tự một chiếc VF3 một tháng đi 1.500 cây ấy, hết đâu đó chưa đến 500.000 tiền điện các bạn nhé. 500.000 tiền điện, đấy là mình gom tất cả các hóa đơn một tháng mình cộng lại, nhân với đơn giá 3.800 một số sạc tại trụ. Mình còn chưa nói đến câu chuyện sạc tại nhà. Chi phí nó chỉ chưa đến 500.000 cho đi 1.500 cây. Còn với một chiếc cùng phân khúc đi là Kia Morning thì cái mức tiêu thụ đường hỗn hợp đó là 5,5 lít trên 100 cây. Thì cái giá của nó đã khoảng hơn 1,8 triệu tiền xăng rồi các bạn ạ. Hơn 1,8 triệu tiền xăng rồi một tháng. Thì rõ ràng xe điện nó đã vượt trội rồi. VF3 nó rẻ hơn gấp đâu đó là gần hơn 3 lần. Hơn 3 lần so với xe xăng. Thì đấy là một trong những cái câu chuyện là về kinh tế thôi. Đó là hàng đầu rồi. Giả sử cái vòng đời của một con xe ấy, các bác mua là các bác chạy khoảng 20 vạn, thì cái con số tiết kiệm nó sẽ lớn cỡ nào các bác. Thêm một yếu tố nữa ấy, nếu các bác chạy dịch vụ ấy thì các bác sẽ hiểu là cái việc mà tiết kiệm nhiên liệu ấy nó là sống còn luôn các bạn, nó là sống còn rồi. Những anh em làm dịch vụ, ngày xưa mình làm về xe đã qua sử dụng ấy, anh em kinh doanh xe dịch vụ rất là nhiều, Innova, Fortuner, dầu, Captivo, chủ yếu Toyota. Thì bây giờ khi xe điện ra thì nói thật là xe xăng ngắc ngoài luôn, nhất là ngành dịch vụ ấy. Thì cái giá trị của cái việc tiết kiệm nhiên liệu nó rất là quan trọng, rất là khủng khiếp. Tiếp theo nữa, yếu tố thứ hai đó là nó đơn giản. Mình cũng là dân kỹ thuật, mình xuất phát từ ngành kỹ thuật và mình có bằng kỹ sư. Đối với mình ấy, một chiếc xe mà nó đơn giản, một cái thiết bị mà nó đơn giản ấy, thì nó rất dễ dàng cái câu chuyện bảo dưỡng và sửa chữa. Xe điện ấy, nó hoàn toàn nó là điều đấy. Tại vì sao ạ? Xe điện nó không phức tạp, nó không tinh vi ấy. Những ai làm về cơ học ấy, về máy móc ấy, sẽ thấy ấy, một chiếc động cơ đốt trong, máy dầu ấy, máy xăng ấy, nó rất là tinh vi, nó rất là phức tạp, nó rất nhiều chi tiết, nào như su páp, nạp, xả, và chỉ cần một trong những cái chi tiết đó nó lỗi ấy, nó sẽ làm cả con xe hỏng luôn. Thế nên là cái gì càng tinh vi, càng phức tạp, mà mình thấy bây giờ một cái động cơ đốt trong ấy, nó giống như một tác phẩm nghệ thuật thì đúng hơn các bạn. Nó rất là đẹp, nó rất là tinh vi, nó rất là hoàn thiện. Chính vì như thế nên nó rất dễ hỏng hóc. Và khi hỏng hóc rồi ấy, thì cái chi phí sửa chữa của nó sẽ là một cái vấn đề rất là lớn. Còn đối với xe điện thì rất đơn giản. Đấy, xe điện nó chỉ có là pin. Đấy, nó không khác gì một món đồ chơi phiên bản lớn hơn thôi. Nó có pin này, nó có động cơ nó không khác gì cái motor ngày xưa mà chúng ta chơi đồ chơi ấy. Mình thấy là xe điện nó không khác gì một cái đồ chơi ngày xưa nó nâng cấp lên, nó vẫn như thế. Đấy, nó chỉ có hai cái thứ quan trọng nhất, đó là pin, thứ hai là động cơ, còn tiếp ba là khung gập. Đấy, nó rất là đơn giản, cực kỳ đơn giản. Cái hệ thống dẫn động ấy, hệ thống bánh răng hộp số của nó cũng rất là basic các bạn, nó rất là basic, nó không hệ thống chuyển động như kiểu cắt đăng, trục cắt đăng này các trước, nó không lòng ngoằng như thế, nó không phức tạp như thế. Đấy là một trong những cái mà mình thấy nó rất hay của xe điện, nó vượt trội hơn xe xăng, đó là nó đi theo đúng cái chu kỳ tiến hóa ấy. Đó là mọi thứ đơn giản này. Họ làm khi mới xuất hiện công cụ thì công cụ sẽ đơn giản, sau đó công cụ phức tạp hơn, và cuối cùng công cụ nó sẽ đi về câu chuyện là đơn giản hóa. Đấy. Nếu ai học về cơ học, về điện, về ngành cơ học liên quan đến máy móc ấy, thì sẽ hiểu những cái điều mình nói. Nó là xu hướng phát triển rồi. Đấy. Thế nên điều này nó dẫn đến việc gì ạ? Nó dẫn đến câu chuyện là khi mọi người mà thay thế sửa chữa bảo dưỡng ấy, nó đơn giản hơn rất là nhiều. Đấy. Và mình cần một chiếc xe ổn định, vận hành ok, trơn tru. Mình không cần một chiếc xe mà mỗi lần mình đi bảo dưỡng sửa chữa nó rất là lằng ngoằng, nó rất là phức tạp, nó rất là mất thời gian. Thì xe điện nó làm được điều đấy. Và đấy là lý do tại sao mà mình lựa chọn xe điện. Và một cái điều mình nói lúc nãy ấy, đó là vì nó đơn giản nên chi phí sửa chữa bảo dưỡng nó cũng rất là đơn giản. Anh em Hà Nội, Thái Nguyên, thậm chí là Huế trải qua những cái chuỗi ngày kinh hoàng với những con xe mà nó ngập đến nóc luôn. Có phải một lần đâu mà mấy lần các bạn. Nhất Hà Nội 2-3 lần rồi. Trong cái năm nay thì cái mức độ thiệt hại nó khủng khiếp như thế nào. Và mỗi lần đi qua những cái trận lụt như thế mà đi qua nước ấy, thì thực sự là xe điện nó thể hiện cái sự vượt trội các bạn. Mặc dù nhá, xe điện vẫn chết như xe xăng, nhưng mà cái tỷ lệ sống sót của xe điện khi đi qua cái cùng điều kiện nước ngập lụt như nhau ấy, thì tỷ lệ sống sót của xe điện cao hơn xe xăng nhiều. Với thứ hai ấy là chi phí sửa chữa bảo dưỡng của xe điện nó rẻ hơn xe xăng các bạn, nó rẻ hơn. Đấy. Cụ thể là đối với xe xăng ấy mà ngập nước nó dẫn đến thủy kích, tung lốc máy các thứ ra thì nó mất khoảng 200 cho đến 300 triệu. Mình đang nói trung bình nhé. Và phải đợi xưởng đâu đó khoảng 1 tháng để mà sửa chữa các thứ, thì nó rất là mệt mỏi và tốn thời gian, để tỷ lệ rủi ro rất là cao. Đấy, như mình nói ấy, là do cái con xe xăng nó rất là phức tạp, cái hệ thống đốt trong của nó ấy, nước ngập vào phát là thôi thủy kích ngay.
Nhẹ thì chết máy, cong nhẹ tay biên nhé. Có những trường hợp mà cong nhẹ tay biên mà cong với mắt thường khó nhìn thấy, nhưng mà cứ di chuyển được khoảng 100-200 cây là bắt đầu nó hỏng hết lông máy. Đấy, thì đấy là những cái ca mà đã gặp rồi. Còn đối với xe điện thì cái motor nó cũng rất là đơn giản. Đấy, ví dụ như câu chuyện của VF E34 ấy, có một con mà ngâm nước 3 ngày nhé các bạn nhé, ngâm nước 3 ngày mở ra pin khô rang. Đấy là lý do tại sao mà mình thấy là VinFast đang làm rất là chỉnh chu. Đấy, xe điện nó đang rất là ok. Và cái pin của xe điện là do Gotion, hãng Gotion, Cắt L Gotion này, nó vẫn là Trung Quốc thôi, nó vẫn là dòng xe điện thôi. Đấy, thì đấy là những cái mà mình thấy mình tin tưởng, mình an tâm hơn, vì là dân xe, kinh doanh xe đã qua sử dụng mà. Một trong những cái rủi ro lớn nhất của xe điện đó là ngập nước và thủy kích và cháy nổ nữa. Đấy. Lý do thứ ba mình muốn nói đến đó là an toàn. Thực ra là đây là điều mà mình thấy khá nhiều các bác khi mua xe bỏ qua nhé. Ngày xưa mình làm về cái hồi xe điện nó chưa xuất hiện đấy, nhiều các bác chỉ ưa cái vẻ đẹp thôi. Ví dụ các bác thích những cái dòng xe Hàn, ví dụ như những con Elantra nhìn nó rất là đẹp, nhưng mà cái tầm tiền đấy hoàn toàn có thể mua một cái dòng xe cũ hơn, nhưng mà khung gầm nó chắc hơn, nhưng mà mọi người ít động đến cái vấn đề đấy. Nhưng ví dụ như con Sonet của Kia, ngày xưa nó đâm phát nó nát như luôn mà. Đấy. Thì đấy là những cái thứ mà mình thấy ấy, cái rủi ro rất là lớn. Mọi người quên cái sinh mệnh của mình đi. Vì mỗi con xe này nó chính là một cái thứ bảo vệ mình khi bước ra đường ấy. Nói thật đấy các bác, bây giờ xảy ra tai nạn ấy, con xe nó là bảo vệ. Và trong nhận thức của mọi người vẫn tin rằng nhé, vẫn tin rằng xe điện nó rất nguy hiểm. Tại vì sao? Cái pin nó cháy thì không dập được. Điều này đúng. Nhưng mà cách đây 10 năm, tại vì lúc đấy công nghệ pin gọi là công nghệ lithium, nó giống như pin điện thoại ấy. Đấy, chọc vào phát nó xuất hiện cái va đập phát là nó sẽ cháy, nó cháy không dừng được. Cái đấy đúng, cháy dơ xương. Mà ngày trước một con Tesla đã bị cháy đến mức dơ xương là như thế. Nhưng mà hiện tại ấy, công nghệ pin cải tiến hoàn toàn khác các bạn, nó tiến hóa lâu rồi. Và những cái lo lắng đấy ấy, các hãng xe điện họ đã phải lao vào, họ nghiên cứu lâu rồi các bạn. Họ nghiên cứu lâu rồi, vì đấy là một trong những rào cản để khách hàng mua hàng mà họ phải giải quyết ngay bài toán đấy. Và bài toán đấy bây giờ có rất nhiều giải pháp. Bây giờ công nghệ pin mới rồi. Ví dụ như công nghệ pin mới hiện nay mà VinFast họ đang xài, đó là LFP. LFP là mọi người hay gọi là pin sắt đấy, Li-Fe Phosphate. Đấy. Thì cái pin này nó có một cái ưu điểm, đó là an toàn hơn, rẻ hơn, cái thời gian sử dụng nó bền hơn. Tuy nhiên nó có một nhược điểm, đó là cái khả năng lưu trữ và cái công suất cao của nó thì nó không bằng. Đấy. Thì hiện tại là cái dòng pin này nó có xảy ra va đập ấy, nó cũng không hề cháy nổ ấy, nó không hề cháy nổ. Thực tế đã xảy ra những cái vụ mà tai nạn xe của VinFast ấy, thì nó đâu có cái việc là cháy nổ đâu ạ. Cháy nổ ở những cái dòng xe VinFast ấy hầu như là do mọi người độ điện, và khi nó xảy ra hệ thống chập cháy ở đấy, bắt đầu nó mới phát sinh cháy thôi. Chứ pin của bây giờ nó gọi là bố của an toàn rồi các bạn, rất là an toàn. Thế nên là câu chuyện đấy nó không phải là nỗi lo của mình, tại vì mình không phải là người thích độ đẽo về điện. Thứ hai, mình chỉ có cục pin an toàn thôi. Đấy. Tuy nhiên thì nhiều bác cũng lo sợ là vấn đề tuổi thọ của pin xe điện, thì cái đấy nó là phần nhược điểm mà mình sẽ chia sẻ ở cái phần dưới. Đấy, thì đấy cũng là một trong lý do mà mình quyết định lựa chọn xe điện, đặc biệt là VinFast. Tại vì mình chứng kiến rất nhiều vụ tai nạn rồi, các bác không phải đâu xa. Các bác xem những cái hình ảnh về vụ tai nạn này, những cái con xe VF3 thôi nhá, mình chỉ nói VF3 thôi nhá, mà bị dồn toa đầu đít mà nó vẫn cứng như xe tăng. Thì người ta hay trêu ấy, VinFast nó như xe tăng đấy, đâm vào nó thì chỉ có toang thôi. Và thực tế là cái điều như thế. Mà ngoài ra có một cái bác gì đổ đèo với tốc độ 60 đấy, mà không rơi ra mà không tèo ấy, mà vẫn về bóc phốt được VinFast, thì đấy là một trong lý do mình lựa chọn VinFast, vì nó quá an toàn các bạn. Cái khung gầm này nó giống như một cái ngôi nhà nó bảo vệ mình. Cái đấy nó xảy ra vấn đề rồi nó mới là cái thứ cứu mạng mình ấy chứ. Còn mấy cái con xe Hàn Nhật nhá, nói thật đấy các bác, tôn vỏ mỏng dính đấy, đâm phát là toang. Nếu không phải là xe tiền tỷ ấy thì cụ đi là rất là dễ. Nên là những cái hãng châu Âu ấy họ cũng tối ưu với hệ thống khung gầm, nên là xe nó rất là cứng. Còn nói thật, Nhật Hàn nó phải tối ưu chi phí, thế nên là nó rất là mỏng. Đấy, nhìn bao nhiêu vụ vai ớt các thứ, mà vai ớt nó có trên cái dòng VF3 nó cũng trên nhiều, Kia Morning có trên nữa. Thế nên là đây là một chiếc xe mà mang lại cái sự an toàn cho mình rất là nhiều. Đấy, nên là đấy là một cái yếu tố mà mình quyết định lựa chọn nó, cực kỳ quan trọng nhá. Yếu tố an toàn quan trọng lắm các bạn. Thứ tư ấy, đó là giá xe hiện nay mình thấy khá là tốt. Nhiều người thì cứ chê ấy, là VinFast giá nó còn phải rẻ hơn nữa. Ví dụ như một con VF3 giá loanh quanh khoảng 280 đi chẳng hạn, thì cái tiền miễn sạc nó đã rơi 2 năm, nó rơi vào khoảng 30 triệu. Thì thực tế giá trị chiếc xe có khi phải loanh quanh khoảng 200 triệu là vừa. Thì xin lỗi các bác chẳng hiểu gì về điện kìa, khổ lắm. Người ta đang bán để làm gì? Người ta đang muốn phủ thị trường, người ta đang giảm giá để cạnh tranh.
Đấy, và VinFast đang muốn dẫn đầu lĩnh vực đấy. Người ta bán xe điện không phải bán một lần là xong như bán xe xăng xe dầu, người ta bán nhiều thứ xung quanh xe điện nữa. Thế nên nhiệm vụ của họ là phủ thị trường trước đã. Thế nên ấy, hiện tại xe điện đang có giá rất là tốt, mà giá rất là cạnh tranh. Nên là đấy cũng là một nhược điểm nhé. Đấy là ưu điểm nhưng cũng là một nhược điểm của xe điện. Đấy, cái giá tốt hiện nay cũng là một cái mà mình quyết định đưa ra. Chia buồn với những anh em tiên phong mà mua những cái dòng này thì nó hơi thốn tí. Còn lại thì bây giờ giá nó đã ngon hơn trước rất nhiều rồi. Ngon từ xe đến mọi thứ. Yếu tố thứ 5 ấy, yếu tố cuối cùng, đó là về mặt trải nghiệm công nghệ. Thì nói thật với các bác, mình không phải là mẫu người thích cái sự cơ khí học, cái động học, hay là những cái mẫu người thích tiếng hú, tiếng gào của động cơ, hay là những cái khối máy mà nó to tướng, nó tinh vi. Mình không phải tiếp người đấy. Mình thích sự êm ái, mình thích sự vận hành, và mình thích công nghệ. Thì nói thật, cái xe VF3 hoặc là dòng xe điện đấy, nó có rất nhiều tính năng, mọi thứ đều điều khiển thông qua chiếc điện thoại, thông qua app, thông qua phần mềm. Nó rất là hay ho. Đối với những cái chiếc xe xăng dầu ấy, thì mọi thứ nó đã phát triển đến cái giai đoạn mà rất là tinh vi rồi, đến cái giai đoạn mà nó quá hoàn thiện rồi, nên nó gần như nó chẳng có sự nâng cấp gì. Nó chỉ hơn nhau ở mỗi cái option là khi cái chiếc xe này nó ra thì nó thêm cái option gì nữa các bạn, chứ nó chẳng có cái gì cả. Thì nó phát triển tới tầm thì nó tới rồi, không còn gì nữa. Cái thứ hai là ví dụ cùng là một chiếc xe nhỏ như thế này nhá, nhưng mà nếu các bác mua một chiếc xe kiểu như Fortuner ấy, Santa Fe đi, về các bác vẫn phải lắp một cái hệ thống gọi là hệ thống định vị GPS để có thể tìm kiếm xem cái xe của bác đang ở đâu, đang như thế nào. Còn đối với lại xe điện ấy, thì mọi thứ được tích hợp dẫn trên xe và thông qua cái app, mà không mất tiền, đúng không ạ? Còn cái kia thì các bác phải trả phí theo năm thôi. Đấy là những cái thứ mà mình có thể nhìn thấy sự hay ho của nó. Đối với người thích công nghệ như mình thì mình rất thích những cái điều đấy. Mình thích sự êm ái vận hành của xe điện này. Mình có rú to như thế nào thì đấy, mình chỉ nghe thấy tiếng rít của động cơ thôi, rất là nhỏ. Còn với xe điện, xe xăng ấy thì và đối với xe điện thì nó là sự feel, nó sự làm mát, cảm giác lái nó rất là thích thú ạ, rất là thích thú. Và một cái yếu tố nữa, đó là mỗi lần mà cái dòng xe điện này nó nâng cấp ấy, nó giống như kiểu là nó thay da đổi thịt các bạn. Đội kỹ sư ấy, họ sẽ biết cách là tối ưu để làm sao cái hiệu suất chiếc xe nó càng ngày nó tốt hơn, nó thêm những tính năng gì mới. Mình có nói chuyện với một kỹ sư của VinFast ấy, trong một lần mà mình đi mở cái cốt để mà lắp cái cam lùi ấy, thì mình có nghe cái anh kỹ sư ấy chia sẻ, thì mình thấy nó cũng đúng thật. Về cơ bản ấy, là cái xe điện ấy, nó có thể mở những cái tính năng vô hạn, nó chỉ cần tích hợp phần cứng thôi, và những tính năng phần mềm nó sẽ mở vô hạn trên phần mềm, nó chỉ cần thêm code vào thôi, nó giải quyết được tất mọi thứ. Nó hay ho như thế, mà mỗi cái lần ấy mà người ta update, người ta nâng cấp cái hệ thống điều hành ấy, thì nó lại một cái thứ hay ho để anh em mong chờ. Giống như ai sử dụng điện thoại iPhone ấy, thì mỗi lần mà hãng Apple họ ra một cái bản update ấy, thì anh em rất mong chờ. Thì xe điện cũng thế, mỗi lần ra sẽ có bản mong chờ, nào như là tiết kiệm hơn không, đi còn tiếng kêu hay không, loa nghe hơn không, có thêm tính năng gì mới hay không, có công nghệ gì hay không. Ví dụ con VF3 này lúc đầu làm gì có khởi hành ngang dốc, nhưng mà bây giờ hãng đã tối ưu vào phần mềm là khởi hành ngang dốc rất là ngon rồi. Rồi loa liếc có hay hơn không, có. Thì nó mỗi lần nó xuất hiện ấy là nó lại có những cái thứ hay ho. Mà những dân yêu công nghệ thì rất là thích điều đấy, và mình cũng là một người mà thích trải nghiệm công nghệ. Đó là lý do tại sao mình chọn xe điện. Bây giờ sau khi đã hiểu tất cả những cái ưu điểm của dòng xe điện thì chúng ta cũng phải nhìn nhận thực tế là nó có những cái nhược điểm gì. Như mình chia sẻ lúc đầu ấy, không cái gì là hoàn hảo, chỉ có cái sự phù hợp nhất thôi. Vậy thì một trong những cái thứ nhược điểm đầu tiên phải nói đến của xe điện là gì? Đó chính là cái khả năng tiếp nhiên liệu. So với xe xăng thì xe xăng chỉ mất 3 phút, 5 phút. Thậm chí ấy, những hôm mà kiểu đi đường dài về, mình chỉ còn chưa kịp đi tè xong thì ông anh mình đã giục đi thôi, vì đã đổ xe xăng xong rồi. Đấy, mà đổ hơn 1 triệu tiền xăng, mà đổ cũng nhanh, nó chỉ mất khoảng 3 phút, 5 phút. Đấy, còn xe điện đấy, để mọi người có thể sạc từ 10 đến 70% thì mọi người phải mất đâu đó 30 phút. Tối thiểu 30 phút, đối với F3 thì là 30 phút. Đấy là với điều kiện mà trời mát nhá. Còn pin mát nhá, còn đối với trời nóng ấy thì nó sẽ dài hơn, nó phải dài hơn để nó bảo vệ pin. Thì đấy là một trong những cái nhược điểm cố hữu của nó. Đấy, đối với những cái bác nào mà cần cái tốc độ thời gian vội, và cần cái sự di chuyển đường dài nhanh, cần tối ưu về mặt thời gian đấy, là không muốn dừng nghỉ chậm trễ gì, thì nên chọn xe xăng dầu. Vì cái khả năng tiếp nhiên liệu của nó rất là ngon. Còn xe điện thì phải đánh đổi thôi, đó là thời gian sạc. Và mình tin đấy, tương lai thì những cái công nghệ sạc nó sẽ còn nhanh hơn nữa. Ví dụ như BYD nó đang ra cái công nghệ mà sạc có 5 phút, nó dùng sạc megawatt đấy các bác, đấy, chứ không phải kilowatt nữa rồi. Nó khủng khiếp như thế. Thì mình nghĩ công nghệ chắc chắn nó sẽ giải quyết được những bài toán đấy thôi, nó sẽ làm được. Đấy. Còn hiện tại thì đối với câu chuyện của mình đi đường dài, đôi khi á,
mình dừng, mình đi một mạch về đến nhà pin vẫn còn 50%, vô tư, chả phải lo gì sạc. Tối mình dỗi dỗi tí, mình rảnh cho mình cắm chạm sạc tí, đôi khi nó lại chill chill ạ. Thứ hai, đi đường dài, ví dụ đi đường dài hẳn đi thì đi đến mức mà khoảng 150-200 cây thì cũng phải nghỉ ngơi tí chứ. Lái đường dài nó rất là mệt. Thế nên cái việc mà chúng ta nghỉ ngơi 30 phút đến 1 tiếng ấy, hoặc là 45 phút ấy, nó là một cái mà nó rất tốt cho cái câu chuyện lái xe, nó đỡ căng thẳng, nó đỡ mệt mỏi. Thì mình thấy nó rất là hay. Nên là vào cái trạm sạc thì nghỉ ngơi, ăn uống một bát phở bát phiếc gì đấy, đi nó lại vô tư thôi. Thì đối với quan điểm của mình, đối với nhu cầu sử dụng của mình, xài của mình hàng ngày, thì mình lựa chọn xe điện là vì lý do mình chấp nhận được cái câu chuyện tiếp nhiên liệu chậm. Nhưng mà bù lại thì nó được miễn phí sạc 2 năm, vui vẻ thôi, rất là hoan hỉ các bạn. Đấy là lý do mình vẫn chấp nhận được cái nhược điểm là tiếp nhiên liệu chậm. Còn một điều nữa mình còn phải làm một cái phép so sánh này. Xe xăng, xe dầu ấy thì nó có một thứ hơn nữa, đó là hệ thống xăng nó quá nhiều rồi, nó phủ kín khắp Việt Nam rồi, mình không nói làm gì nữa. Nhưng mà hiện tại xe điện thì chỉ nói mạnh nhất hiện tại là VinFast ấy, cái hệ thống trạm sạc khủng nhất bây giờ cũng chỉ có đâu đó là gần 18.000 trạm sạc thôi. Nhưng tổng súng sạc của nó là hơn 150.000 súng sạc rồi. Đấy, thế nên là và phủ kín 34 tỉnh thành thì nó nghĩa là quá là ok rồi. Thì đối với mình nó không thành vấn đề. Mình có đi xa thì mình phải căn ke lịch trình thêm một tí thôi. Thì nói thật, đi xe xăng thì nó sẽ thoải mái hơn, mình đi đâu cũng nhìn thấy cây xăng, nó dễ đổ thôi. Đấy. Nhưng mà xe điện thì có một thứ hay, các bạn không sợ điện giỏm. Còn xăng hoặc là xăng hoặc dầu ấy thì có những cây xăng dầu là hàng giỏm nhé. Hàng giỏm ấy thì nó dẫn đến câu chuyện là tắc kim phun, hỏng động cơ. Và mình và ông Thắng ấy, ông Thắng mà hay đứng kênh của Trung Tá Auto ấy, hai anh em đã từng đi xuyên Việt và bị một lần vì đổ nhiên liệu đều mà xe không nổ được, phải nằm im vứt đấy, và sáng hôm sau gọi cứu hộ. Đấy, ưu điểm nó có và nhược điểm nó có. Còn điện thì nó chỉ có điện sạch thôi các bạn, vì qua hệ thống chạm sạc hết rồi, nó không phải là điện nhiễu mà nó là dòng một chiều. Thì đấy là những cái ưu điểm mà mình thấy rõ, mình chấp nhận được, mình đánh đổi được. Yếu tố thứ hai nữa mà dành cho các bác đi đường dài ấy, nhất là hay đi cao tốc, thì nói thật là xe xăng dầu ăn đứt xe điện ở cái khoản chạy đường dài, chạy cao tốc. Tại vì sao? Xe xăng ấy, xe dầu mà chạy cao tốc thì nó rất là phê, nó lên được 100, 120, 150 nó là bình thường. Nhưng xe điện cũng lên được tốc độ đấy. Nhưng nó có một nhược điểm, đó là khi chạy với tốc độ cao ấy thì cái công suất của động cơ ấy nó sẽ phải hoạt động max. Và thứ hai ấy, cái đầu ra, cái dòng xả của pin ấy, mọi người hãy tưởng tượng nhé, cái pin ấy nó giống như một cái bể nước, và cái đầu ra ấy, nó giống như một cái vòi nước. Một cái vòi nước thì nó tùy thuộc vào cái kết cấu vòi đấy, nó là đường kính ống to ấy, thì cái tốc độ xả nước sẽ nhanh, nạp nhanh, xả nhanh. Đấy, nhưng mà nó sẽ gây hại lên hệ thống pin. Sẽ xảy ra hiện tượng thứ nhất, nóng pin, thì nó sẽ dẫn theo hai cái hệ quả. Hệ quả đầu tiên mình nhìn thấy là khi pin nóng thì ngay lập tức cái hệ thống bảo vệ mạch BMS là mạch cân bằng và bảo vệ pin, khi nó sạc xả ấy, nó sẽ sử dụng cái mạch đấy để nó kiểm soát, nó ngăn cho cái quá trình xả nó quá kinh khủng khiếp, nó dẫn đến cái khối pin nó hỏng nhanh hơn, thì nó sẽ giảm cái công suất xuống. Hoặc để nó làm mát pin nhá, khi nó nóng lên thì nó đã tiêu hao nhiệt lượng rồi. Ngày xưa chúng ta học vật lý nó có gọi là định luật bảo toàn năng lượng. Năng lượng không tự nhiên sinh ra và không tự nhiên mất đi, nó chỉ chuyển từ dạng này sang dạng khác. Và khi nó chuyển hóa thành nhiệt quá nhiều, nó thế nó mất năng lượng rồi. Thứ hai, khi nó nóng lên như thế thì ngay lập tức cái hệ thống nhận ra được tín hiệu đấy bằng con sensor chẳng hạn, đấy, cảm biến nhiệt, thì nó sẽ kích hoạt cái chức năng làm mát. Đối với VF3 thì không có nhé, VF5 trở lên nó sẽ có cái chức năng là lấy cái gió mát từ điều hòa vào để làm mát pin. Và khi nó khởi động cái chức năng đấy thì đồng nghĩa với việc là nó sẽ hao pin rất nhanh. Đấy là lý do tại sao mà các bác đi xe điện cao tốc ấy, các bác bị sốc mấy bố là phải đẩy, có cái ông Vương Khang mô tô ấy, ông phải đẩy con VF3 ở giữa đường ấy, là vì lý do đấy nhé, là vì cái lý do đấy. Đó. Vấn đề thứ ba ấy mà mọi người lo sợ nữa, đó là vấn đề liên quan đến pin. Thì thực ra cái vấn đề là mọi người lo ngại đúng nhé. Nó cũng giống như một chiếc điện thoại thôi. Khi đã xài ấy, thì pin nó sẽ bị tiêu hao nó sẽ bị chai dần, và nó sụt dần cái dung lượng pin xuống. Lúc đầu ví dụ nó là 100%, nó đã tụt dần. Và cái vấn đề này thì và khi mà dùng đến cái mức mà nó bị kiệt quá, có nghĩa là cái chai pin nó mạnh mà nó phải sập pin nhiều ấy, thì mọi người sẽ phải thay pin. Và cái pin của dòng xe điện thì nó không hề rẻ, nó phải chiếm đến đâu đó khoảng, ví dụ pin của VF3 nó đâu đó khoảng 80 triệu. Đấy, thì một lần thay như thế là cũng căng. Nhưng mà cái vấn đề đấy mình không lo ngại bởi những lý do sau. Thứ nhất, đó là xe điện nó có một cái ưu thế, nhất là hãng VinFast nhá, thì
VinFast bảo hành xe điện pin là 7 năm và xe là 8 năm. Điều này xe xăng họ cũng không dám bảo hành như thế. Xe xăng nó chỉ là 3 năm và 100.000 cây. Đấy, còn xe điện thì nó bảo hành toán loe luôn 7 năm, tùy theo dòng loại nào, hoặc là 160.000 cây thì vậy. Đấy, thì cái vấn đề đấy mình không lo ngại nữa. Và thực tế có rất nhiều bác đi ấy, và cũng check sau thời gian bào như thế và pin nó chai rất là ít. Thì sau 7 năm mà chai pin thì mình không ngại. Còn một lý do nữa đó là công nghệ. Qua mỗi ngày thì công nghệ nó đều phát triển các bác nhé. Có thể là hôm nay, ngày xưa ấy, cái pin nó cháy nổ mọi người lo đúng không? Bây giờ nó nâng cấp pin rồi. Và bây giờ nó đang nghiên cứu một công nghệ pin thể rắn nữa. Nó giống như kiểu mọi người xài laptop ngày xưa ấy. Laptop ngày xưa nó có dòng ổ SSD và ổ HDD. Ổ HDD là cái dòng ổ đĩa từ nó cũ rồi. Thì khi cái dòng SSD ở ổ cứng thể rắn nó xuất hiện ấy, nó là những cái chip nhớ ấy, thì giá rất là cao nhưng mà bù lại dung lượng rất là mạnh. Thì lúc đấy nó rất là khó tiếp cận, chỉ những cái dòng máy cao cấp mới có thôi. Còn bây giờ nó là dòng phổ thông cũng được trang bị rồi, giá nó rất là rẻ. Thì mình có một niềm tin rất sâu sắc là pin xe điện nó sẽ phát triển đến như thế. Và câu chuyện là 5 năm thôi nó là câu chuyện khác rồi, 3 năm nó đã khác rồi, 5 năm nó khác rồi, còn 7-8 năm thì nó quá khác rồi các bạn. Thế nên là đến cái lúc mà phải đi bảo hành con pin này, mình nghĩ lúc đấy pin nó sẽ có hai yếu tố. Thứ nhất, dung lượng cao hơn. Thứ hai là rẻ hơn. Các bác tin đi, điều đấy chắc chắn sẽ xảy ra. Còn yếu tố thứ tư ấy, đó là chuột bạch. Chuột bạch là dành cho những ai ấy, gọi cho những ai là những người mà tiên phong, những người mà đầu tiên sử dụng. Thì nói thật, cái chuột bạch thì nó cũng có cái hay có cái dở. Cái này thì mình thấy mọi người lựa chọn cũng đúng thôi. Không ai mà niềm tin với một cái sản phẩm nó mới ra, nó non trẻ. Nhưng mà thực tế nếu mà nhìn lại ấy, thì những cái dòng xe điện này của VinFast có phải là mới không? Mới phải là cái con đằng sau kìa. Đây, camera quay này. Một con VinFast E34. Con này mới là con tiên phong, con này mới là con mới của hãng đầu tiên ra. Còn dòng xe điện nhé. Còn trước đó hãng đã ra 2 dòng rồi. Đó là Lux A và Lux SA. Góc nhìn của mình, chu kỳ để mà phát triển một sản phẩm nó sẽ có 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên đó là một cái con xe này nó mới được ra mắt và nó đưa vào sử dụng, thì ngay lập tức nó sẽ phát sinh rất nhiều vấn đề. Chính xác là như thế. Những ai mua VinFast VF3 lô tiên phong sẽ gặp rất nhiều vấn đề, nào như là cảng A, nào như là lỗi, nào như là hệ thống treo, nào là lắc ngang. Thực tế là ai đi VF3 Vin 24 và Vin 25 thì sẽ thấy nó khác nhau rất là nhiều. Đấy. Thì sau khi họ đã đưa ra cái bản thương mại, tiền thương mại chứ, thì họ sẽ ra những cái dòng xe mà họ chạy thử sau bắt đầu họ đưa vào quy mô để họ sản xuất thương mại, mình gọi nó là F1 đi. Đấy, F1 gọi là lô tiên phong. Thì sau khi họ ra F1 ấy thì họ sẽ lắng nghe cái phản hồi của người dùng để về họ tối ưu tiếp cái lô hàng tiếp theo ở nhà máy, và nó sinh ra cái bọn Vin 25. Đấy, sẽ khắc phục rất nhiều cái nhược điểm từ càng A. Họ lắng nghe rất nhiều ý kiến của người dùng, hệ thống khung gầm các thứ nó đều tốt hơn trước rất là nhiều rồi. Đến cái giai đoạn thứ ba đó là tối ưu hóa lại để tiết kiệm chi phí. Sau khi đã thấy là tất cả mọi thứ vận hành trơn tru rồi thì nhà sản xuất để tiết kiệm chi phí và tối ưu lợi nhuận, họ sẽ nghiên cứu những cái thứ gì gọi là thừa thãi, thứ gì không cần thiết. Ví dụ nhá, cái này là cảm nhận cá nhân của mình thôi. Đứa em mình nó mới lấy cái lô mới nó có thêm cái đèn nhỏ, đèn led nhỏ ở chỗ sạc ấy. Đấy, thì cái bản đấy là bản mới hơn thật. Thì khi mà hai đứa đóng cửa với nhau, tiếng đóng cửa nó khác hoàn toàn. Cái con này tiếng đóng cửa nó như kiểu xe nhập luôn, phịch phịch phịch, còn con kia nó phành. Thì mình cũng cảm nhận tương đối rõ một cái điều như thế, là có khả năng thôi nhé, nó đã tinh giảm một chút đi để làm giảm cái thép và động cơ đi. Các bạn đừng tưởng tượng nhé, họ sản xuất quy mô lớn, họ tối ưu được một chút thôi là họ đã có lãi rất là nhiều rồi. Đấy, thế nên là mình chấp nhận chuột bạch để mình tiên phong cái lô này, và mình nhìn thấy những cái thứ hay ho của nó, mình chấp nhận. Cái nhược điểm thứ 5 ấy mà nhiều người đắn đo thì mình thấy cũng đúng thôi, đó là mất giá. Và chia sẻ với mọi người, như mình nói lúc đầu ấy, một trong những cái mà trái đắng bên mình ăn phải của Vin ấy, thì VinFast tại sao nó không giữ giá, mình phải hiểu rõ nguyên nhân đó. Nó mất giá không phải là vì chất lượng xe, cái này nó mất giá chỉ vì hãng nó phải giảm giá để cạnh tranh với xe xăng, cạnh tranh với lại các hãng xe điện khác. Đấy, thì nên là VinFast họ liên tục nâng cấp cái hệ thống nhà máy của họ để họ nâng cái tỷ lệ nội địa hóa lên. Với thứ hai, nhiệm vụ của họ năm nay là bán 200.000 xe, nên là họ sẽ phải làm bằng mọi cách để họ giảm giá thành xuống. Và khi họ giảm giá thành xe mới xuống thì đồng nghĩa với những cái xe cũ sẽ mất giá theo. Đấy là bài toán chắc chắn xảy ra. Đấy, nhưng mà bù lại thì chúng ta mua để sử dụng mà. Đấy, nhưng mà nhìn lại những cái phiên bản mới ấy, thì nó có những cái nhược điểm là họ đã cắt bớt những option đi rồi. Đấy, cái thứ hai là mua mới thì mình sẽ được những cái hay ho hơn. Ví dụ thời gian mình đi, mình xài, mình được miễn phí sạc nó dài hơn.
Thì đấy là những cái mà mình thấy nó cũng xứng đáng để đánh đổi, và đối với góc độ của mình thì mình chấp nhận cái câu chuyện đấy. Cái con này thì nó cũng mất nữa thì nó cũng mất được bao nhiêu, mất vài chục, thì cũng đúng để trải nghiệm cho mình, nó không đáng bao nhiêu cả. Còn với những bác đi VF9, VF8 thì cũng hơi đau. Lý do mình chọn xe điện thay vì xe xăng dầu là mọi người đã nghe rồi nhé. Còn bây giờ tại sao mình lại chọn VinFast mà không phải là BYD hay là một hãng xe điện khác? Đầu tiên vì nó là xe Việt. Các bạn không nghe nhầm đâu. Nhiều người thì lựa chọn là nó phải là BYD, nó phải là hãng top 1 thế giới. BYD bây giờ top 1 thế giới các bạn nhé. Top 1 thế giới, công nghệ Myanmar rất nhiều. Đối với BYD ấy, nếu mà giả sử họ không kinh doanh được ở Việt Nam ấy, thì họ sẽ rút quân về. Lúc đấy những cái con đang trôi ở trên thị trường sẽ đi về đâu? Hệ thống bảo dưỡng sửa chữa sẽ như thế này. Còn ở Vin ấy thì chính vì là của hàng Việt nên nó sinh ra, nó dành cho người Việt, nó quá hiểu tính cách con người Việt, nó hiểu môi trường con người Việt, nên nó sẽ thiết kế một cái sản phẩm phù hợp với người Việt nhất. Và sau một thời gian nó đi nước ngoài về, nó đi châu Âu, nó xuất khẩu các kiểu con đà điểu, xong cuối cùng nó lại quay về Việt Nam và nó tối ưu dành cho người Việt. Cái lý do thứ hai ấy, mình không sợ nó đem con bỏ chợ. Và nó có một cái thứ nữa mà nó vượt trội hơn tất cả những cái hãng BYD các thứ, đó là hệ thống chặn sạc. Như mình nói ấy, hệ thống chặn sạc của nó phủ kín tất cả tỉnh thành Việt Nam rồi. 150.000 cổng sạc thì đi thoải mái thôi. Thực ra là VF3 nó chỉ sạc ở những cái cổng dòng DC thôi, còn những cái dòng AC nó không sạc được. Đấy, điện xoay chiều không sạc được, chỉ dạng một chiều thôi. Thì bây giờ đi ở đâu cũng có trạm sạc của VinFast mà, cũng không phải lo. Thứ ba, chính vì VinFast nó là hãng xe của Việt, thế nên là họ rất hiểu người Việt, họ rất hiểu tâm lý người Việt, họ xây sản phẩm dựa trên người Việt, và họ cũng hiểu rất rõ là người Việt họ rất nhiều nghi ngờ, Thế nên ấy, bây giờ mọi người cứ để ý cái chính sách hỗ trợ của Vin ấy, về dịch vụ nó rất là tốt. Ví dụ như cứu hộ 24/7 bất kể lỗi nào, cả kể xịt lốp. Làm gì có cái hãng nào mà nó làm được như thế. Hay đợt vừa rồi nó ngập lụt ấy, VinFast họ cũng hỗ trợ cho những cái xe của hãng. Đấy, chi phí sửa chữa 40-50%, hãng nào chơi được ạ. Đấy thì đấy là tất cả những cái dịch vụ mà VinFast nó đang đi kèm. Mình nhìn kỹ ấy, thì nó sẽ có những cái nhược điểm ở trong những cái chuỗi dịch vụ đấy, nhưng họ đang hoàn thiện và mình nhìn thấy câu chuyện họ làm rất nghiêm túc và chỉnh chu. Đấy, với góc nhìn của một người kinh doanh xe mình nhìn thấy rõ điều đấy. Yếu tố thứ tư ấy, mà mình quyết định lựa chọn VinFast ấy, tại vì đây là một hãng xe không còn non trẻ nữa các bạn ạ. Xuất hiện vào năm 2018 nhưng mà ra mắt chiếc xe đầu tiên ở Paris Motor, chiếc Lux A, Lux SA. Thì quãng thời gian đấy tính ra bây giờ là cũng khoảng phải 6 năm rồi. Thực ra 6 năm đối với lại một công ty về xe ấy, xe sản xuất xe ô tô thì nó quá là non trẻ. Nhưng đối với mình ấy, thì VinFast nó tương tự như một cái công ty mà đã 20 năm tuổi rồi. Nó làm được những cái thứ mà công ty 20 năm tuổi mới làm được nhé. Sau khi họ từ bỏ dòng xe xăng dầu, họ chuyển sang xe điện thì họ ra chuỗi sản phẩm từ mini car là VF2 chứ, Mini Green, cho đến VF9, Limo Green, hay là mới đây là SC Van, dòng xe tải. Thì cái chuỗi sản phẩm của họ càng ngày càng hoàn thiện. Và nói thật ra là họ làm được những cái thứ mà những cái công ty rất nhiều năm tuổi mới làm được. Ví dụ niêm yết trên sàn chứng khoán Nasdaq, mặc dù đây cũng chỉ là cái phương tiện làm truyền thông thôi. Hay là xây dựng nhà máy, họ xây dựng nhà máy ở Hải Phòng, ở Ấn Độ, rồi ở Hà Tĩnh, nhà máy rất là lớn. Rồi xuất khẩu hàng sang Mỹ, sang EU, mặc dù nó cũng chưa thực sự thành công ấy, nhưng họ đã dám tự tin họ làm những cái điều đấy. Thì mình thấy là đây không là hãng xe non trẻ nữa, mà bây giờ VinFast rất khó chết. Mình nghĩ là không thể chết được. Đấy. Từ việc là tài chính thì có Vingroup rót vào, thứ hai là bây giờ doanh thu nó cũng đang mạnh rồi, dự kiến là hòa vốn là 2026. Thế nên là có rất nhiều lý do mà VinFast không chết được. VinFast không chết được thì mình mua xe mình không phải sợ. Đấy, đây là lý do thứ tư. Lý do thứ năm mình lựa chọn VinFast đó là niềm tin vào sản phẩm cũ. Tính đến nay ấy, như mình chia sẻ lúc nãy ấy, thì chiếc Lux A, chiếc Fadil thì cũng đã đâu đó là khoảng 5-6 năm tuổi rồi. Nhưng những cái gì mà người dùng đang ghi nhận về những cái dòng xe đấy nó rất là tích cực các bạn. Nó rất là tích cực. Thì đấy là những cái điều mà mình cũng nhìn thấy họ rất chỉnh chu trong việc làm sản phẩm. Mặc dù nó vẫn còn cái sai sót. Cái sai là không thể nào tránh được đối với những cái đơn vị mới, những cái công ty mới, tránh làm sao được ạ. Nhưng mà cái cách cách người dùng ghi nhận lại những cái sản phẩm đó, bây giờ mọi người nhìn đấy, mọi người dùng Lux A hay là Fadil họ đánh giá rất là tốt về cái dòng xe đấy, từ độ bền cho đến cái khả năng vận hành. Thì đấy là cái niềm tin vào chất lượng sản phẩm mình đánh giá rất là cao. Và những cái dòng xe hiện tại thì nó cũng đã qua cái giai đoạn gọi là chuột bạch khá nhiều rồi, nên nó cũng là một trong những yếu tố mà mình quyết định đưa ra lựa chọn. Tổng kết và tóm gọn lại lý do tại sao mình lại lựa chọn VinFast, lựa chọn xe điện, thì thứ nhất nó là giá tốt, giá rẻ đã. Thứ hai là hệ thống chạm sạc phủ kín. Thứ ba là miễn phí sạc 2 năm. Tiếp theo nữa là
bảo hành, bảo dưỡng dài 7 đến 8 năm. Và cuối cùng là những cái chính sách hậu mãi và niềm tin vào một cái tương lai của một cái hãng xe điện đại diện cho năng lực sản xuất của người Việt. Thì đây là những thứ mình tin tưởng và mình quyết định lựa chọn VinFast, lựa chọn xe điện thay vì lựa chọn xe xăng dầu hoặc là một hãng xe khác. Mặc dù mình cũng là người kinh doanh về xe đã qua sử dụng, xăng dầu là chủ yếu. Đó. Nếu các bạn thấy video hay và hữu ích trong cái câu chuyện là giúp các bạn lựa chọn và đánh giá được mình nên mua xe xăng hay xe dầu, hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh nhé, để cho nó lan tỏa đến nhiều người hơn nữa, vì đây là thuật toán của YouTube. Đó. Nếu các bạn có cái vấn đề gì, quan điểm gì, hãy để lại bên dưới phần bình luận để mình cùng trao đổi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video khác.